Tôi xin mến chào tất cả ông bà và anh chị em. Tôi xin được giới thiệu, tôi là thầy Phêrô Phạm Công Thuận thuộc tỉnh dòng Chúa Cứu Thế Việt Nam. Hôm nay tôi xin được chia sẻ với ông bà và anh chị em một phương pháp tập luyện có tên gọi là Đạt Ma Dịch Cân Kinh Cải Cách, để giúp cho ông bà và anh chị em có được một sức khỏe thật tốt, để người người được mạnh khỏe yên vui, nhà nhà được ấm no hạnh phúc, và xã hội ngày càng được phồn vinh tốt đẹp. Mà có cái gì mà hạnh phúc cho bằng, mà quý hóa cho bằng đó, là con người không bệnh tật. Tôi là đó, cả năm là không biết được viên thuốc là gì hết, sung sướng đó, mình không có bệnh tật là con người mình rất nhẹ nhàng, thanh thản, hạnh phúc nha. Đó, nó thanh thản lắm, mà từ cái chỗ mà nhẹ nhàng thanh thản con người của mình đó thì là cái chuyện to chuyện nhỏ gì đó mình cũng không để tâm, mình cũng không để tâm đó. Rồi từ đó đó mình có thể mình sống hài hòa với anh em của mình nha, mình chấp nhận anh em của mình, rồi mình dễ tha thứ lắm. Mà nhờ đó rồi mình mới sống tốt đẹp được, mình mới sống tốt theo lời Chúa dạy được. Thì nhờ đó mà giúp cho chúng ta có một cuộc sống thật là bình an, thanh thản, nhẹ nhàng giữa muôn vàn cái khó khăn, muôn vàn cái nghịch cảnh, muôn vàn sóng gió trong cuộc sống này, mà chúng ta vẫn bình an thanh thản. Đó không chỉ là những lý thuyết, mà đó còn là những kinh nghiệm bản thân của tôi. Ông bà và anh chị em biết là tôi bị 4 bệnh nan y, và tôi có chia sẻ với ông bà và anh chị em ở trong tài liệu mà tôi viết gửi cho tất cả ông bà anh chị em đó, trong cái phần mà hiệu quả trị bệnh. 4 cái bệnh nan y đó là 4 bệnh của tôi đó, và thuốc men nha, và thầy bó tay hết. Ông bà và anh chị em ơi, bó tay hết, không làm gì được hết đó. Mà khi ơn trên mà chỉ cho tôi cái cách tập này, và tôi tập liên tục 5 năm trời, thì giải quyết 4 bệnh nan y của tôi, mà cho tới bây giờ là 10 mấy năm nay rồi, không bao giờ trở lại một lần nào hết. Coi như là thiệt luôn. Sau đây tôi xin được chia sẻ về ý nghĩa của tên gọi bài tập này. Đạt Ma là tên gọi tắt của Đức Thiền sư Đạt Lai Lạt Ma, từ Ấn Độ sang Trung Quốc truyền bá đạo Phật vào khoảng thế kỷ thứ 10, nghĩa là trước chúng ta khoảng 11 thế kỷ đó. Và chính Ngài là tác giả của cái bài tập này. Dịch là di chuyển, cân là gân, kinh là sách vở hoặc tài liệu do các vị thánh hiền viết để truyền lại cho con cháu mai sau biết cách sống xứng đáng là một con người hữu ích trong gia đình cũng như ngoài xã hội. Và từ cải cách thì một lát nữa trong cái phần về tư thế thì tôi sẽ nói rõ về ý nghĩa của hai từ cải cách này. Và bây giờ tôi xin đi vào cái phần tư thế. Về tư thế thì trước nhất chúng ta để ý tới hai bàn chân. Hai bàn chân dang rộng khoảng 3 tấc và song song. Chúng ta đừng có bẹt bàn chân ra như thế này, mà đó, hai bàn chân song song. Đồng thời chúng ta phải bấm 10 ngón chân xuống. Bấm 10 chân là chúng ta bấm những cái phần mềm, nghĩa là chỗ cái phân chân á, chúng ta bấm xuống, chúng ta bấm như thế này, chứ chúng ta đừng có bấm ngay mấy cái đầu ngón chân là giống như thế này. Vì mấy cái đầu ngón chân á, là nó là chằng chịt thần kinh ở đó, và nó sẽ ảnh hưởng vào tim, nó sẽ làm mệt tim. Cho nên là chúng ta đừng có đứng mà bấu như thế này, mà chúng ta chỉ bấu 10 ngón chân cái phần mềm xuống về thôi. Đó, bấu như thế này thôi. Về phần hai bàn chân rồi đi lên
đi lên tới cơ mông và cơ đùi thì là chúng ta gồng, chúng ta gồng cơ mông cơ đùi lại để nhíu cái hậu môn lên nha. Và cái việc mà nhíu hậu môn thì chúng ta phải cố gắng chúng ta nhíu suốt buổi tập. Và cũng là một cái kinh nghiệm là chúng ta chuẩn bị nhíu hậu môn đồ ngon lành lắm, khi mà chúng ta tập thì là nó nhả ra hồi nào chúng ta không hay nha. Rồi chúng ta phải dùng cái tâm trí của mình đó để mình kiểm tra. Nếu mà mình thấy nó nhả ra, mình nhíu trở lại, nhớ và phải nhíu trong suốt buổi tập. Và cái điều này rất là quan trọng nha. Và tôi sẽ giải thích lý do tại sao chúng ta phải nhíu hậu môn đó trong khi tập. Tôi sẽ giải thích trong cái phần cơ chế. Rồi đó là về phần chân, đó là chúng ta thấy là gồng cứng hai cái chân của chúng ta. Rồi bắt đầu từ bụng dưới mà trở lên, kể cả hai cánh tay của mình là thả lỏng. Như vậy là ông bà và anh chị em thấy ở dưới hai chân là gồng cứng là âm, ở trên vùng ở trên từ bụng dưới trở lên là thả lỏng là dương. Và khi tập, ông bà và anh chị em là phải giữ cho chân nè, mình và đầu lúc nào cũng phải thẳng nha. Đừng có cúi về trước, đừng có ngửa ra sau vậy nha, lúc nào cũng phải thẳng. Thì nhờ chúng ta giữ thẳng như vậy đó mà chúng ta hất tay mạnh ở phía sau thì nó sẽ làm cho vai, lưng, ngực, bụng giật lên hạ xuống, giật lên hạ xuống như này thì mới có hiệu quả. Chứ nếu mà chúng ta đánh tay ra phía sau mà chúng ta không thấy vai, lưng, ngực, bụng giật lên hạ xuống thì không có hiệu quả. Ông bà và anh chị em nhớ cái vấn đề này rất là quan trọng nha. Phải đánh làm sao mà để cho chúng ta cảm thấy rằng vai, lưng, ngực, bụng của mình nó giật lên hạ xuống, giật lên hạ xuống thì mới có hiệu quả. Rồi khi tập thì mặt chúng ta hướng về một điểm ngay phía trước, đừng xoay qua xoay lại trong lúc tập. Vì sao? Vì nếu mà chúng ta tập mà chúng ta xoay ngang, xoay qua xoay lại đó thì rất nguy hiểm. Vì khi chúng ta xoay cái đầu chúng ta qua một bên như thế này thì nó sẽ ép cái động mạch cảnh ở chỗ cổ chúng ta đây, và nó sẽ hạn chế cái lượng máu lên đầu để nuôi não, và nó có thể làm cho chúng ta bị choáng, rất là nguy hiểm nha. Cho nên chúng ta để ý khi tập là nhìn một điểm phía trước mặt mình thôi, đừng xoay qua xoay lại. Khi chúng ta tập đó nha, là chúng ta nhớ là đặt cái đầu lưỡi lên trên gờ răng. Cái gờ răng đó là nó nằm ngay trên cái nút răng hàm trên của mình, cái chỗ mà nó có sọc đó, ngay trên nút răng hàm trên. Chúng ta đặt cái đầu lưỡi, đặt nhẹ vào đó thôi chứ không cần ấn mạnh đâu. Sở dĩ mà chúng ta phải đặt cái đầu lưỡi vào đó một lát nữa trong cái phần mà nói về cơ chế nha, là tôi sẽ giải thích rõ tại sao mà chúng ta phải ấn cái đầu lưỡi vào cái gờ răng của mình. Rồi cái phương pháp này là chúng ta đánh tay, và còn cái hơi thở đó thì nó đi riêng, chúng ta không để ý tới nó. Tôi xin nhắc lại nha, là chúng ta chỉ tập trung cái tâm trí của chúng ta vào việc đánh tay mà thôi. Còn hơi thở nó thở như thế nào mặc kệ nó, hơi thở đi riêng, chúng ta không để ý tới cái hơi thở. Vì có một số các phương pháp tập dưỡng sinh thì hơi thở đi đôi với động tác, và cũng có một số các bài tập dịch cân kinh, cũng như là người ta gọi là phất thủ liệu pháp, thì cũng có kết hợp đánh tay với hơi thở. Nhưng riêng cái bài tập này thì là bị đánh tay và hơi thở đi riêng. Chúng ta chỉ tập trung tư tưởng vào việc đánh tay mà thôi, còn nó thở như thế nào mặc kệ nó, chúng ta không cần biết. Tôi xin lưu ý ông bà và anh chị em. Bây giờ tới tư thế tay thì trước hết chúng ta đưa hai tay về phía trước, và bàn tay của chúng ta rũ như thế này nè, đó, thả lỏng như thế này nha, không được thẳng vậy là gồng, mà gồng là nó ép tim, chúng ta mệt, chúng ta không đánh được lâu đâu nha. Rồi bàn tay thả lỏng như thế này, và các ngón tay là nó rời ra, không có trúng lại vậy nha, trúng lại vậy cũng không được, trúng lại vậy cũng là gồng, chúng ta không đánh đâu được đâu. Chúng ta phải thả lỏng như thế này đó. Và cái độ cao của cái bàn tay của mình đó là ngang tầm ngực đủ rồi nha, ngang tầm ngực, không cần phải đưa cao như thế này, ngang tầm ngực thôi, và lòng bàn tay hướng xuống đất. Rồi cái thế mà đạt ma dịch cân kinh bình thường á thì là chúng ta tay để như thế này nha, đằng trước, và chúng ta đánh ra phía sau đó, chúng ta hất mạnh ra phía sau. Mà khi hất mạnh thì cái tay
bàn tay chúng ta cũng như thế rồi, trước sau gì cũng như một, không thay đổi nha, không thay đổi. Thì qua một quá trình dài thì là y học Trung Quốc đó, họ mới nghiên cứu, họ mới thấy nếu mà chúng ta thay đổi cái thế tay nó hiệu quả hơn, nó mau hiệu quả hơn. Cho nên là mới có cái từ cải cách. Nó cải cách là chúng ta thay đổi cái thế tay là thay đổi như thế nào. Bây giờ trước nhất chúng ta đưa hai bàn tay lên ngang tầm ngực thôi, không cần cao, bàn tay rũ nha. Rồi khi chúng ta đánh xuống, đánh ra phía sau, thì khi bàn tay mà ngang đùi thì chúng ta lật ngang cái bàn tay, lòng bàn tay hướng cho đùi đó, và chúng ta hất mạnh ra phía sau. Cứ như thế, rồi khi trở về trước chúng ta trở lại tư thế lúc ban đầu. Lòng bàn tay hướng xuống đất và cái bàn tay dịu như thế này. Cái tay đưa về trước không quan trọng nha, quan trọng là chúng ta hất mạnh tay ra phía sau và hất thẳng tay nha, thẳng tay. Chúng ta đừng đánh bẹt ra như thế này, đừng đánh bẹt tay ra như thế này. Đánh bẹt tay ra như thế này thì là cái vai, lưng, ngực, bụng không có giật lên hạ xuống, không giật lên hạ xuống thì không hiệu quả. Chúng ta phải đánh thẳng tay ra phía sau thì là vai, lưng, ngực, bụng nó mới giật lên nha. Đó, rồi bây giờ ông bà và anh chị em coi tôi đánh mạnh nha. Đó, nhưng mà khi mà ông bà và anh chị em tập đó thì là 1 phút đầu thì vài chục cái đầu đó, ông bà và anh chị em đánh từ từ thôi, đánh từ từ, rồi sau đó đó là ông bà và anh chị em tăng tốc độ lên nha, tăng tốc độ lên càng ngày càng nhanh và càng mạnh. Đó, và trước khi mà chấm dứt thì khoảng chừng còn 1 phút nữa thì ông bà và anh chị em đánh nhẹ lại nha, đánh chậm lại đó, mình bớt cái tốc độ lại đó, vài chục cái nhẹ rồi tăng lên luôn. Đó, còn bây giờ tại đây thì tôi xin gọi là đánh mạnh để cho ông bà và anh chị em thấy nha, đó, và biết cách đánh cho nó đúng. Rồi bây giờ tôi đánh mạnh và nhanh cho ông bà anh chị em coi nha. Đó, ông bà và anh chị em nhớ đánh thẳng tay ra phía sau nha, đừng có đánh bẹt ra nha, đánh thẳng tay và tay thả lỏng. Đó, hất mạnh ra phía sau, hất làm sao mà để cho cảm thấy rồi vai, lưng, ngực, bụng giật lên hạ xuống, giật lên hạ xuống. Đó nha. Rồi bây giờ tôi đứng ngang. Bây giờ ông bà và anh chị em coi tôi đánh nghiêng nha, để ý cái vai vai, lưng, ngực, bụng nó giật lên. Đó, bây giờ tôi xin được chia sẻ với ông bà và anh chị em những chi tiết liên quan đến cái bài tập này về liều lượng, nghĩa là tập một lần vậy đó là bao nhiêu phút, bao nhiêu cái, và trong một ngày mình tập được bao nhiêu lần. Tuần lễ đầu tiên, ví dụ hôm nay là ngày thứ hai, thì chúng ta đánh suốt tuần này cho tới thứ hai tuần sau. Mỗi lần đánh tay như vậy đó, chúng ta chỉ đánh tay 3 phút thôi nha, chỉ 3 phút thôi. Tuần lễ đầu tiên mỗi lần tập chỉ 3 phút thôi, mà 3 phút như vậy là bao nhiêu cái đánh tay. Đó, thì cách đếm là cứ tay ra trước chúng ta đếm 1 nè, 2, 3, 4, 5. Đó, để tay ra trước mình đếm, và cứ một số vậy, mỗi số vậy đó là tương đương với 1 giây, nghĩa là 1 phút như vậy là 60 giây, 3 phút 180 giây là 180 cái. Tuần lễ đầu tiên mỗi lần tập ông bà và anh chị em chỉ tập 3 phút thôi, đừng có tập hơn nha, đừng tập hơn. Và trong ngày chúng ta tập được 4-5 lần, càng nhiều càng tốt, nhưng mà tối thiểu phải là 2 lần, nghĩa là sáng 1 lần, chiều 1 lần. Đó, mà tuần lễ đầu tiên chỉ 1 lần tập vậy là 3 phút thôi, ông bà và anh chị em nhớ nha. Qua tuần lễ thứ hai là cứ mỗi ngày như vậy đó là ông bà và anh chị em tăng 1 phút, cứ mỗi ngày vậy là tăng 1 phút. Đó, tăng cho tới bao giờ được nửa tiếng. Rồi ông bà và anh chị em cứ tập nửa tiếng, cứ giữ cái mức nửa tiếng đó, sáng nửa tiếng, chiều nửa tiếng, và chúng ta đánh suốt đời luôn.
đánh suốt đời luôn. Cái giai đoạn mà tuần lễ thứ hai đó thì mỗi ngày vậy chúng ta tăng 1 phút, thì cái đó cũng tùy vào cơ thể của mỗi người, tùy vào sức khỏe của mỗi người. Nếu mà chúng ta tăng mỗi ngày 1 phút mà chúng ta cảm thấy rằng là nó khó khăn, nó chưa thích ứng được cho cơ thể của mình, thì 2-3 ngày chúng ta tăng 1 phút cũng được, miễn làm sao chúng ta tăng cho tới bao giờ được nửa tiếng. Đó, rồi cứ giữ cái mức nửa tiếng đó. Chúng ta đánh sáng 1 lần, chiều 1 lần, đừng có đánh 1 lần nha. Đánh 1 lần là nó chậm phê lắm, nó không hiệu quả đâu. Vì sao? Vì coi như là con người chúng ta đó, cái là nó đầy dẫy những chất độc, những hóa chất ở trong đó, độc hại nha. Rồi nó nằm ở ngõ cách này, ở cái hốc kia nha, thì không dễ dầu gì mà chúng ta đẩy nó ra nổi đâu. Mà chúng ta có đẩy nó ra được đó thì con người chúng ta mới khỏe được. Đó mới là giải quyết được các bệnh tật trong con người của mình. Cho nên chúng ta phải tập ít nhất là 2 lần, nhiều hơn nữa thì càng tốt. Cái cách tập này đó là nó không phải như là mình uống thuốc. Mình uống thuốc đó thì nó là hóa chất độc hại. Nếu mà mình uống quá liều thì nó sẽ hại chúng ta. Còn cái này đó là chúng ta tập càng nhiều càng tốt. Vì sao? Vì khi chúng ta tập á, là chúng ta hút lấy cái sinh khí của trời đất, cái năng lượng của vũ trụ vào trong cơ thể của mình. Cho nên cái là càng nhiều càng tốt, chứ không có hại gì hết. Ông bà và anh chị em nhớ cái đó nha. Cho nên tránh giờ nào là chúng ta có thể tập được giờ đó, càng nhiều càng tốt trong ngày. Và chúng ta tập suốt đời của chúng ta nha. Và nhớ là trước khi tập là chúng ta phải uống nửa lít nước nha, uống nửa lít nước đó. Mà nhờ nửa lít nước này chúng ta uống vào, và cái vai lưng ngực bụng chúng ta đánh đó thì nó giật lên hạ xuống, giật lên hạ xuống, thì coi như là nó xúc rửa trong đó nha, xúc rửa trong cơ thể chúng ta. Và sau đó cứ mỗi ngày chút nó thải 3 cái chất độc ra đó, cứ mỗi ngày chút. Và đến một lúc mà nó thải ra hết rồi đó thì con người chúng ta sẽ không còn chỗ nào bế tắc nữa nha. Đó thì là rất là mạnh khỏe nha, các bệnh tật là tiêu trừ hết, bị tiêu diệt hết nha. Rồi cái bài tập này là xin ông bà và anh chị em chúng ta nha, đừng có nôn nóng, chúng ta đừng nôn nóng. Tâm lý của bệnh nhân thì luôn luôn lúc nào cũng muốn mình mau hết bệnh, rồi mình nôn nóng, rồi mình đốt giai đoạn. Nghĩa là tuần lễ đầu tiên đó, tôi chia sẻ với ông bà anh chị em đó, 1 lần tập như vậy chỉ có 3 phút thôi, nhưng mà có nhiều người nôn nóng mà đánh coi như là 10 phút 1 lần tập trong tuần lễ đầu tiên. Rồi cái là qua vài 3 bữa sau cái là lên 15, rồi vài bữa sau 20, rồi vài 3 bữa sau có lên nửa tiếng. Mình đốt giai đoạn như vậy là không tốt đâu nha, không tốt, và nó sẽ có hại đó. Thì vì cơ thể chúng ta nó chưa thích ứng được với cái cách tập này, cho nên là nó cần phải có cái thời gian. Thà chậm mà nó chắc, mà chậm mà đem lại cho mình cái hiệu quả thật là diệu kỳ. Thì tôi khuyên ông bà và anh chị em đừng có nôn nóng mà đốt giai đoạn. Người ta có câu là dục tốc bất đạt, đừng có nôn nóng nha, từ từ mình tiến lên. Tại vì mình đánh cả đời chúng ta nha, suốt đời chúng ta, chứ mình không có đánh 1-2 tháng, 1-2 năm rồi mình nghỉ. Đánh suốt đời, cho nên chúng ta không có vội nha, cứ từ từ tiến lên mà rất là tuyệt vời, hiệu quả rất tuyệt vời. Rồi nếu mà nhà chúng ta mà có sân vườn giống như ở đây thì chúng ta đứng ở trên nền đất hoặc là nền cỏ như thế này nha, chúng ta tập thì xin ông bà và anh chị em chúng ta hãy đi chân không nha, đứng chân không. Chúng ta nên đứng chân không nha, đó, đi chân không, đừng có mang giày dép gì hết. Nếu chúng ta đứng trên nền đất hoặc là nền cỏ chúng ta tập. Vì sao? Vì khi mà chúng ta đi chân không mà trên nền đất, nền cỏ đó, thì là bàn chân chúng ta đó nó có huyệt dũng tuyền nha, nó có huyệt dũng tuyền, và cái huyệt này nó sẽ hút lấy cái khí âm từ dưới đất lên nha. Và trên đầu chúng ta đó là có cái huyệt bá hội đó, và nó sẽ hút khí dương từ ở trên xuống, và âm dương hòa hợp tạo nên sức sống cho con người chúng ta. Và ông bà và anh chị em nhớ rằng là nếu mà
độc âm cũng vô sinh, mà độc dương cũng vô sinh. Ví dụ trên trái đất này mà chỉ có người nam không thì một thời gian cũng tuyệt chủng hết. Mà nếu mà có người nữ không thì một thời gian cũng tuyệt chủng hết. Nhưng mà nhờ có nam có nữ kết hợp lại với nhau, nhờ đó mà sự sống được lan truyền mãi mãi trên cái hành tinh này, trên cái trái đất này cho tới tận thế. Cho nên ông bà và anh chị em phải biết kết hợp cái thuyết âm dương vào sự sống của mình, vào cuộc đời của mình, để cho cái là âm dương nó hòa hợp, nó tạo nên sức sống cho con người của mình. Rồi nếu mà nhà chúng ta không có sân vườn như thế này thì chúng ta tập ở trong phòng trên cái nền gạch hoặc là trên nền xi măng thì bắt buộc chúng ta phải đi giày đi dép. Vì cái nền gạch và nền xi măng đó nó là cực âm, nghĩa là lạnh lắm đó. Cho nên là khi mà chúng ta mà đứng chân không, đi chân không ở trên cái nền gạch hoặc là xi măng thì là cái lạnh đó nó sẽ hút vô trong cái bàn chân của mình đó, và nó đi khắp châu thân nha, rồi nó sẽ làm mỏi chỗ này, nhức chỗ kia, và khi nó nhiều á thì nó tụ lại ở những cái khớp, nó làm cho chúng ta đau nhức khớp suốt ngày suốt đêm, quanh năm suốt tháng, chẳng làm ăn gì được hết nha. Thành ra cái này ông bà và anh chị em phải cố gắng mà nhớ mà giữ cái này cho thật tốt. Trên nền gạch và xi măng là cực âm, chúng ta nên đi giày đi dép. Và tôi thấy đó, đa số bà con của mình đó là nhà đó là lót gạch bông nha, thiệt là đẹp nha, thiệt là bóng loáng đó, rồi lau cho sạch, rồi giày dép và để bên ngoài hết, đi chân không cả ngày nha, ở trong nhà. Cái này là bất hợp lý. Ông bà và anh chị em cố gắng đừng có bao giờ mà đi chân không ở trên cái nền gạch hoặc là nền xi măng, hoặc là đôi khi tôi thấy là nằm ở trên đó mà để ngủ nữa. Ôi chà, cái đó là cái nguy hiểm vô cùng, mà sau này nó nhức đủ thứ nơi hết trơn, mà không có thuốc nào, không có thầy nào mà chữa cho hết được đâu đó. Cho nên ông bà và anh chị em phải cố gắng mà tránh vấn đề này để giữ cho mình có được một sức khỏe thật là tốt. Và nếu mà chúng ta tập trong phòng á thì chúng ta cũng nên là đóng chặt cửa lại, tránh gió luồng nha. Ông bà phải tránh gió luồng. Gió luồng là gió nó đi có một hướng một duy nhất đó. Cho nên khi chúng ta tập mà chúng ta mở cửa sổ thì rất là nguy hiểm. Gió nó đi có một hướng một, và bao nhiêu cái khí độc tà khí là nó đi theo cái hướng đó. Và lúc chúng ta tập á là khoảng chừng 10-15 phút là cơ thể chúng ta nó nóng lên hết, thì lúc đó là lỗ chân lông mình nó mở ra để nó thoát nhiệt, để lúc nào nó cũng quân bình cái thân nhiệt của mình là 36 độ rưỡi, hoặc là tối đa là 37 độ thôi. Cho nên khi mà lỗ chân lông hở mà gặp khí độc đi qua, tà khí đi qua thì nó sẽ nhập vô con người của mình. Tuy là tập trong phòng nha, các cửa đóng kín lại, nhưng mà dù chúng ta tập ở trong phòng đóng kín hoặc là ở ngoài sân thì chúng ta đều phải xây theo hướng mặt trời đó. Mặt trời ở đâu chúng ta phải xây theo nó. Vì sao? Vì mặt trời là sự sống của muôn loài, mặt trời là dương, và cái mặt trước nè, cái mặt trước của con người của mình đó là âm nha. Cho nên là chúng ta xây mặt trời, xây theo hướng mặt trời là âm dương hòa hợp, tạo nên sức sống cho chúng ta. Chứ chúng ta đừng có mà quay lưng lại với mặt trời khi chúng ta tập thì uổng lắm nha, hiệu quả là nó không được bao nhiêu hết trơn á. Cho nên chúng ta phải biết kết hợp âm dương, chúng ta mưu tìm được cái sức sống mãnh liệt cho con người của mình. Rồi trong ngày thì mặt trời nằm đâu thì khi chúng ta tập chúng ta xây theo nó nha. Ví dụ sáng á, mặt trời mọc ở đây thì là hướng đông, chiều á nó về hướng tây thì chiều chúng ta xây về cái sao này đó. Rồi bây giờ á, ban đêm 8-9 giờ tối chúng ta tập thì chúng ta xây đâu là chúng ta xây theo hướng nam nha, hướng nam. Rồi bây giờ tôi hướng dẫn lấy hướng, ví dụ mặt trời ở trước mặt tôi là đó là đông nha, phía sau là tây, và phía bên phải của tôi đây là hướng nam và hướng nam là dương, mặt trước của mình là âm. Cho nên khi ban đêm chúng ta tập, chúng ta xây đây âm dương hòa hợp, tạo nên sức sống mãnh liệt cho con người chúng ta. Cho nên ông bà và anh chị em nhớ nha, nhớ cái yếu tố này, đừng có bao giờ quên. Khi chúng ta tập
khoảng chừng được 1 tuần 10 ngày thì cái vai của chúng ta đau lắm nha, vai đau lắm, anh chị em đừng có sợ nha. Tại vì sao? Tại vì là các cơ vai đó nó chưa có quen cái tư thế mà kéo giãn ra như vậy mà trong thời gian dài, cho nên nó chưa có quen, nó sẽ đau nha. Và ông bà và anh chị em đừng sợ nha, cứ tập cứ đánh nha. Và khi mà nó quen rồi thì là không có đau gì nữa. Ông bà tập 1 tiếng đồng hồ cũng không có hề hấn gì hết. Ông bà nhớ nha, đừng sợ nha. Khi thấy đau đừng có sợ, cứ tập và nó sẽ quen và nó sẽ hết thôi. Khi mà ông bà tập mà tới nửa tiếng đồng hồ và tập khoảng chừng 2 tới 3 tháng thì có thể là ông bà và anh chị em sẽ thấy là trên da của chúng ta đó nó có những cái vùng nó bị ngứa nha, nó ngứa ở chỗ này, nó ngứa chỗ này, hoặc là nó ngứa toàn thân. Thì là lúc đó chúng ta đừng có sợ, mà chúng ta nên mừng, là vì là chúng ta tập đúng tư thế nha, đúng bài bản đó, thì coi như là chất độc nó ra đó. Con người chúng ta đẩy chất độc ra bên ngoài đó, mà ra bên ngoài dưới hình thức là nó ngứa, mà nó ngứa kỳ lắm nha. Cho nên ông bà và anh chị em cứ bình tĩnh nha. Đó, nó ngứa khoảng chừng 1 tuần lễ, 10 ngày, tối đa 2 tuần lễ. Ông bà cứ tiếp tục đánh và cứ sinh hoạt bình thường nha. Đừng có sợ mà lấy dùng thuốc này thuốc nọ để thoa để uống nha, không cần thiết. Đó, chúng ta cứ tiếp tục tập nha. Khoảng chừng 10 ngày 2 tuần lễ là nó tiêu hết, nó lặn hết, không còn ngứa nữa. Thì là nói để ông lưu ý ông bà và anh chị em đừng có sợ. Nhớ khi tập, trước khi tập nha, phải uống nửa lít nước. Tôi nhắc lại nha, phải uống nửa lít nước rồi chúng ta mới tập nha. Đó, và khi tập là tập bụng đói nha, uống nửa lít nước vô đó, rồi chúng ta tập rồi nó xúc rửa trong đó rồi cứ mỗi ngày chút nó thải ra, nó thải chất độc ra, để từ từ là con người mình hết chất độc nha. Là tất cả các kinh mạch mình nó ổn định lại hết, nó thông suốt hết, nó trong bệnh nó tự lui. Rồi khi chúng ta tập xong thì mồ hôi nó ra nhễ nhãi nha. Đó, chúng ta lau khô, rồi chúng ta thay áo mới vào rồi chúng ta ngồi nghỉ nha, ngồi nghỉ ít nhất là nửa tiếng hồ. Chúng ta đọc báo và chúng ta nghe nhạc và chúng ta ngồi nghỉ, rồi sau đó chúng ta mới được tập. Ông bà và anh chị em nhớ cái này nha. Tập xong rồi chúng ta lau khô mồ hôi đi, rồi thay áo mới vô và chúng ta ngồi nghỉ nha. Đó, nửa tiếng, ít nhất nửa tiếng, rồi sau đó chúng ta mới được tắm nha. Vì sao? Vì khi mà chúng ta mới tập xong, lỗ chân lông của chúng ta đó là nó còn hở để nó thoát nhiệt mà. Đó, và khi đó mà chúng ta xối nước vào con người của mình là nước, cái lạnh nó sẽ rút vô trong con người của mình và nó sẽ gây bệnh, và đôi khi nó làm cho mình té, mình xỉu ở đó luôn. Đó, cho nên rất là nguy hiểm nha. Chúng ta phải biết cái vấn đề này. Tập xong nửa tiếng sau mới được tắm. Rồi ăn xong nha, ăn xong 2 tiếng rưỡi đồng hồ sau chúng ta mới được tập. Chúng ta nhớ nha, ăn xong 2 tiếng rưỡi đồng hồ sau chúng ta mới được tập. Vì sao? Vì khi chúng ta ăn no rồi thì thần kinh của chúng ta đó nó tập trung vào cái việc mà tiêu hóa đó nha, thì mới tốt. Rồi bây giờ nó đang tập trung vào việc tiêu hóa, rồi bây giờ chúng ta tập nữa thì rồi cái thần kinh nó phân tán ra, vừa lo cho tiêu hóa mà vừa lo cho cái tập luyện của mình, thì coi như là như vậy nó giảm đi cái hiệu quả cái việc tập luyện của mình nha, cho nên không tốt. Cho nên là chúng ta ăn xong 2 tiếng rưỡi đồng hồ sau chúng ta mới được tập. Ông bà và anh chị em nhớ nha. Khi chúng ta tập xong rồi hoặc là đang tập mà chúng ta cảm thấy mệt, nó ép tim, mình khó thở, là như vậy là ông bà và anh chị em tập sai rồi nha. Đó, tập sai bài bản rồi đó. Thì ông bà và anh chị em coi lại trong cái tài liệu mà tôi có viết gửi đến quý ông bà và anh chị em đó nha. Ông bà và anh chị em đọc kỹ lại rồi coi mình sai chỗ nào rồi mình chỉnh lại nha. Hoặc là điện thoại cho tôi, liên lạc với tôi bằng email cũng được. Tôi có ghi trong cái tài liệu đó nha. Đó, đầy đủ hết chi tiết về số phone rồi email đầy đủ hết của tôi đó. Ông bà và anh chị em cứ liên lạc với tôi nha, và tôi sẽ chỉnh sửa lại cho nó đúng, thì là không có hề hấn gì hết nha. Mà nếu mà ông bà và anh chị em mà tập đúng tư thế, đúng bài bản đàng hoàng thì là một thời gian nha, ông bà và anh chị em
ăn ngủ rất là ngon, ăn ngủ rất ngon. Nằm xuống 5 phút là đi mất tích, không biết gì nữa hết, đi một giấc rồi sáng luôn. Mà không nằm mơ thấy cái này thấy cái nọ, rất hiếm, rất ít khi. Ngủ rất là ngon và ăn cũng rất là ngon. Và ông bà và anh chị em đó, chẳng hạn như là đã tập được tới nửa tiếng nha, một lần tập, thì chúng ta phải là tập liên tục nửa tiếng rồi chúng ta mới được ngưng. Chứ đừng có mà chúng ta tập 10 phút rồi chúng ta nghỉ chút xíu, rồi chúng ta tập tiếp 10 phút nữa, rồi tập 2-3 lần vậy đó, rồi gom lại thành ra nửa tiếng. Không được, không có hiệu quả đâu nha. Chúng ta phải tập một lần đó liên tục nửa tiếng đó, thì rồi mà một ngày phải 2 lần, sáng nửa tiếng, chiều nửa tiếng, thì như vậy là mới có hiệu quả nha. Khi chúng ta tập á, ông bà và anh chị em thấy chúng ta uống nửa lít nước trước khi tập, và nhờ cái nửa lít nước này nè, nó giúp cho con người chúng ta đó là cái hệ tiêu hóa của mình đó, nó thông thoáng hết đó, nó không có bị táo bón nữa nha. Và nhờ cái việc mà chúng ta nhíu hậu môn trong suốt buổi tập thì coi như là nó trị bệnh trĩ đó, nó rất là hay nha. Cái môn này, cái cách tập này trị bệnh trĩ rất hay. Lý do mà gây bệnh trĩ là do táo bón đó, đa phần là do táo bón. Mà chúng ta uống nửa lít nước chúng ta tập, cái hệ tiêu hóa chúng ta thông thoáng hết trơn nha, không có táo bón. Rồi đồng thời chúng ta tập, chúng ta nhíu cái hậu môn lên đó, nó rút lên thì là lấy cái gì mà bị trĩ nữa. Thành ra cái bài tập này đó thì trĩ rất hay. Có người nói với tôi bị đau đầu gối mà cái bài tập này chỉ có đánh tay không thì ăn nhập gì tới cái đầu gối của tôi mà làm cho mà chữa được cái đầu gối của tôi. Và tôi xin nói là cơ thể chúng ta đó là một khối thống nhất, một thể thống nhất, nghĩa là từ trên nó liên hệ xuống dưới, và từ dưới liên hệ lên trên, từ trong liên hệ ra ngoài, từ ngoài liên hệ vào trong, từ trước liên hệ ra sau, và từ sau liên hệ ra trước, từ phải liên hệ sang trái, và từ trái liên hệ sang phải. Cho nên là trong con người chúng ta không có một cái bộ phận nào mà hoạt động riêng rẽ với nhau hết, không có, mà tất cả các bộ phận nó đều hoạt động liên kết với nhau chặt chẽ, hết sức là chặt chẽ. Cho nên là cái việc chúng ta đánh tay nó ảnh hưởng tới toàn thân chúng ta. Cho nên là chúng ta đau đầu gối, chúng ta đánh tay vẫn giải quyết được như thường. Cho nên tôi xin giải thích để ông bà và anh chị em rõ. Đối với những ông bà và anh chị em mà bị đau chân, chúng ta không thể đứng lâu được đó, thì chúng ta có thể ngồi đó, ngồi như cái ghế này nè, là ngồi cái ghế mà đừng có cái lưng dựa phía sau. Tư thế đó thì cái chân của mình đó làm sao mà cái đùi của mình và cái cẳng chân làm thành một góc 90 độ, nó giống như vậy nha. Đó, chứ chúng ta đừng có ngồi mà sải cái chân mình thẳng ra thế này, không hay, không được nha. Chúng ta phải cò lại nha, và làm thành một góc 90 độ. Rồi hai bàn chân của mình đó thì là cũng phải song song nha, dang rộng khoảng 3 tấc, rồi song song, và đồng thời bấm 10 đầu ngón chân xuống, giống như là tư thế lúc mà chúng ta đứng vậy đó. Rồi sau đó là chúng ta hất mạnh ta ra phía sau đó, cứ đánh, cứ lật thẳng lưng nha, ngồi thẳng lưng lên đó, cứ đánh hất mạnh ra phía sau đó, cứ vậy nha. Đó, chúng ta hất mạnh ra phía sau, hất làm sao mà để thấy vai lưng ngực bụng giật lên đó, đánh thẳng tay nha, đánh thẳng tay, đừng bao giờ đánh bẹt ra như thế này nha, đánh thẳng tay đó, mà nhanh mà mạnh đó. Thì chúng ta đánh như thế này là cũng như là chúng ta đứng nha đó. Nhưng mà sau đó, khi nào mà cái chân của mình bớt đau đó thì chúng ta nên đứng, nó tốt hơn nha, và nó mau hiệu quả hơn đó. Ông bà và anh chị em biết là khi nào mà ông bà và anh chị em tập tới được nửa tiếng trong một lần tập đó, thì chúng ta sẽ cảm nghiệm thấy rằng là sau đó chúng ta không có mệt mỏi gì, mà là chúng ta cảm thấy là thoải mái nha, sảng khoái đó, mà con người nó nhẹ nhàng, nó thanh thản hơn lúc chúng ta chưa tập rất là nhiều đó. Và cái vấn đề này là một cái điều mà hết sức kỳ diệu của cái môn này, nghĩa là
khi chúng ta tập, ông bà và anh chị em thấy không, chúng ta sốc động con người chúng ta liên tục lên xuống liên tục, không ngơi nghỉ một giây phút nào hết, mà trong nửa tiếng đồng hồ, hoặc là có ai tập hơn 40, 50, một tiếng đồng hồ đó, thì sau đó không cảm thấy mệt mỏi gì hết, mà còn cảm thấy sảng khoái, thanh thản, nhẹ nhàng hơn lúc chưa tập rất là nhiều. Và đây là một cái điều hết sức kỳ diệu của phương pháp này, mà ít có cái phương pháp nào mà có được cái vấn đề này. Và tại sao vậy? Là tại vì đó là khi chúng ta tập nha, chúng ta xúc động con người mình liên tục nửa tiếng như vậy thì nó tiêu hao năng lượng của mình, và khi tiêu hao năng lượng là nó ra mồ hôi và chúng ta phải mệt. Nhưng mà đối với cái phương pháp này là sau khi chúng ta tập nửa tiếng rồi, cho dù một tiếng nữa thì là chúng ta vẫn không thấy mệt, mà còn cảm thấy là sảng khoái, bình an, thanh thản. Thì tại sao? Là tại vì là khi chúng ta tập á, là con người chúng ta hút lấy cái sinh khí của trời đất, cái năng lượng của vũ trụ vào trong con người của mình, và cái năng lượng đó là nó sẽ bù đắp lại những năng lượng của chúng ta bị tiêu hao khi chúng ta tập, và đồng thời nó bù còn hơn cái năng lượng chúng ta bị mất đó. Cho nên là chúng ta không thấy mệt, mà chúng ta còn cảm thấy sảng khoái, nhẹ nhàng, khỏe khoắn hơn lúc chưa tập rất là nhiều. Nhờ vậy đó tôi quý cái bài tập này đó là vô cùng, tôi quý nó hơn ăn nhiều. Vì ông bà và anh chị em thấy không, chúng ta ăn, chúng ta uống, chúng ta hít thở những cái hóa chất nó vào trong con người của mình là nó gây cho chúng ta bệnh tật, hết bệnh này tới bệnh nọ đó. Và đông y người ta có câu là bách bệnh tại tỳ, bệnh tòng khẩu nhập, bệnh do miệng mà vào, bệnh do bao tử mà ra. Cho nên là do chúng ta ăn, chúng ta uống đó, chúng ta ăn uống chất độc nó vô và nó nằm chỗ này, nó án ngữ chỗ kia, nó chặn cái đường tim mạch của mình không được thông suốt, trong bệnh nổi lên đó. Mà chúng ta tập cái này là nó làm, nó giải quyết cho chúng ta nó thông suốt tất cả các kinh mạch của mình thì là trăm bệnh tự lui. Thì như vậy là chúng ta phải quý nó hơn ăn nhiều, tôi quý nó hơn ăn nhiều và ông bà và anh chị em biết ngày hôm nay đó là sức khỏe không còn là vàng nữa, mà sức khỏe quý hơn vàng. Ông bà và anh chị em đã quá rõ rồi. Chúng ta đang sống trong một cái môi trường ô nhiễm hết sức là nặng nề nha. Từ cái việc ăn, việc uống cho tới việc thở của mình cũng đều là những hóa chất độc hại không. Cho nên mà ngày hôm nay là ông bà và anh chị em cố gắng nha, cố gắng phải tập luyện để mà giúp cho mình có được một cái sức khỏe tốt nha, xua đuổi hết tất cả những cái chất độc trong con người mình ra bên ngoài để rồi cho cái bản thân mình nha được mạnh khỏe, được bình an, được thanh thản rồi giúp cho gia đình của mình cũng được yên vui, hạnh phúc đó. Rồi xã hội thì là nhờ đó thì cũng được phát triển thật là tốt đẹp. Anh chị em thấy rằng cái bài tập này đó nó quá đơn giản đó, đánh tay không không có làm gì hết, coi như là không tốn tiền và không cần thiết bị gì hết. Khi chúng ta tập, chúng ta chỉ cần một khoảng không gian một thước vuông là chúng ta tập được rồi, không có cần một cái gì hết. Tuy nhiên nó đòi hỏi chúng ta là một sự kiên trì ghê gớm lắm đó anh chị em ơi nha. Đừng có thấy vậy mà tưởng là dễ đâu nha, anh chị em phải cố gắng kiên trì. Nó đem lại cái hiệu quả là rất tuyệt vời cho chúng ta, là đẩy lui tất cả các bệnh tật trong con người của mình. Quý quá nha. Cho nên ông bà và anh chị em ráng cố gắng, mình đòi hỏi sự kiên trì ghê gớm lắm. Nhiều khi chúng ta đi làm cả buổi trời, cả ngày trời, về nhà mệt mỏi chỉ muốn nghỉ ngơi, chỉ muốn ngồi coi tivi hay là đọc báo, nghỉ ngơi. Nhưng mà chúng ta phải nghĩ lại cái sức khỏe của mình là quý hơn vàng. Chúng ta phải cố gắng nha, cố gắng hy sinh cái bản thân mình đó, thì rồi chúng ta mới kiên trì chúng ta tập sáng nửa tiếng, chiều nửa tiếng hoặc là hơn nữa càng tốt. Đối với những ông bà và anh chị em mà bị những bệnh mà nan y, ví dụ như là bệnh ung thư hoặc là những bệnh mà nguy hiểm mà thuốc men nhiều khi bó tay, là ông bà cố gắng ông bà tập hơn nữa. Thay vì nửa tiếng, ông bà có thể tập tới 1 tiếng đồng hồ đó mỗi lần tập
nha. Mỗi lần tập 1 tiếng đồng hồ đó, mà sáng lần chiều lần hoặc là 3-4 lần càng tốt thì nó mau giải quyết cái bệnh tật trong con người của mình. Rồi bây giờ tôi xin chia sẻ với ông bà và anh chị em về cái cơ chế của cái bài tập này. Nghĩa là mình tập, mình đánh tay như thế này thì nó tác động vào cơ thể mình như thế nào để rồi nó giải quyết những bệnh tật trong con người của mình. Thì trước hết thì tôi xin giải thích theo cơ chế của Tây y. Như ông bà và anh chị em biết là dọc hai bên cột sống của mình đó, từ cổ cho tới mông thì là có 31 đôi dây thần kinh, nó rải đều từ cổ cho tới mông. Và cái hệ thần kinh này là hệ thần kinh thực vật, là hệ thần kinh quan trọng nhất trong cơ thể của mình. Nó giúp cho việc điều khiển và ổn định lại những rối loạn trong cơ thể của mình, làm cho cơ thể của mình nó được mạnh khỏe, tiêu trừ các bệnh tật. Và trong quá trình sinh hoạt của mình ăn, mình uống, mình hít thở ngày này qua ngày nọ, rồi năm này qua năm nọ, thì bao nhiêu cái chất độc nó vào trong cơ thể của mình đó, mà nó là chất độc một hóa học, nó vào trong cơ thể của mình đó, rồi nó nằm ở cái ngõ ngách này, nó nằm ở cái hốc kia thì là rất khó mà đẩy nó ra. Rồi vì nó nằm đó cho nên là nó chặn các đường thần kinh, nó chèn ép cái đường thần kinh, làm cho cái đường thần kinh nó không hoạt động được hữu hiệu, không hoạt động tốt được. Cho nên là nhờ chúng ta uống nửa lít nước nè, rồi chúng ta tập, nó vai lưng ngực bụng nó giật lên hạ xuống, giật lên hạ xuống. Nhất là khi mà chúng ta đánh tay mạnh ra phía sau đó thì là chúng ta thấy cái vai và cái lưng lên xuống như thế này, thì đó là một hình thức là xoa bóp mà sâu vào trong cái hệ thần kinh thực vật của mình đó. Khi mà chúng ta tập đó, chúng ta tập khoảng chừng nửa tiếng, 15 phút thì cơ thể chúng ta bắt đầu nó nóng rần lên đó. Và lúc đó khi mà cơ thể nó nóng thì nó làm cho các mạch máu chúng ta nó giãn nở ra đó. Và khi mạch máu giãn nở thì là nó sẽ đưa sinh khí tới, nó đưa chất bổ dưỡng tới để nuôi chỗ nào mà yếu kém, nó nuôi cho mạnh trở lại nha. Chỗ nào mà rối loạn nó ổn định trở lại. Đồng thời máu nó hút lấy những cái chất cặn bã, những chất độc nó thải ra bên ngoài đó. Thì cứ mỗi ngày chút rồi từ không còn cái chất độc trong cơ thể của mình nữa, thì là các cái đường thần kinh của chúng ta nó không còn bị chèn ép, nó không còn bị chặn chỗ này chỗ kia nữa đó, thì là nó trả lại cái chức năng trọn vẹn cho cái hệ thần kinh thực vật. Và lúc đó hệ thần kinh thực vật hoạt động mạnh lên, tốt lên thì nó có khả năng là giúp cho khả năng tự điều chỉnh của cơ thể của mình đó. Nó giúp cho khả năng tự điều chỉnh, nó hoạt động mạnh lên, mà hoạt động tốt lên đó, thì là nó sẽ ổn định lại hết tất cả những rối loạn trong cơ thể của mình đó. Và từ đó giải quyết những bệnh tật trong cơ thể của mình. Tây y họ định nghĩa bệnh là gì nha? Bệnh là một sự rối loạn của cơ thể. Rồi bây giờ mình tập cái này nó giúp cho hệ thần kinh chúng ta nó ổn định lại hết những rối loạn trong cơ thể của mình, thì giải quyết trăm bệnh trong cơ thể của mình thôi. Trăm bệnh tự lui, nó ổn định lại hết là trăm bệnh tự lui. Rồi thêm một câu nữa là thân cường thì bệnh nhược, mà thân nhược thì bệnh cường. Cơ thể chúng ta mạnh mẽ, sức đề kháng tăng đó, thì là nó sẽ giúp cho cơ thể chúng ta tiêu trừ mọi bệnh tật hơn. Còn nếu mà chúng ta để cho cơ thể chúng ta bị suy yếu thì là cái bệnh nó sẽ phát triển mạnh lên và nó sẽ hại chúng ta. Cho nên cái bài tập này giúp cho chúng ta tăng cái thể lực của mình mạnh lên nha, tăng sức đề kháng mạnh lên đó, và nó sẽ ổn định lại hết những rối loạn trong cơ thể của mình, và từ đó là giải quyết trăm bệnh trong con người của mình. Đó là giải thích theo cơ chế của Tây y. Rồi bây giờ tôi xin đến phần giải thích cơ chế theo Đông y, nghĩa là theo y học cổ truyền. Ông bà và anh chị em biết là khi chúng ta tập đó là chúng ta đặt cái đầu lưỡi vào lên trên cái gờ răng, đó là trên cái phần trên nút răng hàm trên đó. Thì khi chúng ta đặt vào đó thì cái chỗ đó là nó tương xứng với cái huyệt nhân trung của mình ở đây nha, tương xứng với huyệt nhân trung. Mà huyệt nhân trung này là nơi hội tụ
của hai đường kinh mạch mà quan trọng nhất trong cơ thể của mình. Đó là mạch nhâm, nó nằm phía trước đây, nó đi phía trước, và phía sau lưng của mình là mạch đốc, là mạch dương. Đó, và hai đường mạch này và nó gặp nhau ở tại huyệt nhân trung này. Đó, và khi mà chúng ta đặt cái đầu lưỡi của mình vào cái gờ răng thì là lúc đó chúng ta nối kết hai cái đường kinh mạch này lại với nhau, mà âm dương được hòa hợp, âm dương được nối kết thì tạo nên sức sống cho con người của mình. Mà ông bà và anh chị em biết là hai đường kinh mạch là nhâm đốc là hai cái bể là âm và dương trong cơ thể của mình. Đó, mà nếu mà chúng ta kết nối hai cái bể này lại với nhau thì âm dương trong con người chúng ta nó chan hòa với nhau, nó hài hòa với nhau, và từ đó là nó quân bình âm dương trong cơ thể của mình. Rồi cái đó là phần trên. Rồi phần dưới là chúng ta nhiễu hậu môn. Ngay phía sau cái hậu môn của mình đó là huyệt trường cường, là huyệt dương, và ngay phía trước hậu môn là huyệt hội âm, là huyệt âm. Và khi mà chúng ta nhíu cái hậu môn chúng ta lại về là chúng ta nối kết hai cái đường mạch âm dương này lại với nhau, âm dương hòa hợp tạo nên sức sống cho con người của mình. Cho nên là ở dưới âm dương được nối kết, ở trên hai cái bể âm dương được nối kết lại với nhau thì là âm dương nó hòa hợp với nhau, hài hòa với nhau, thì là tạo nên sức sống mãnh liệt cho con người chúng ta. Khi mà chúng ta mà hất tay mạnh ở phía sau đó thì là chúng ta làm cho cái vai lưng và bụng giật lên hạ xuống, giật lên hạ xuống, thì nhờ cái việc mà vai lưng và bụng giật lên hạ xuống thì nó giúp cho cái khí trong con người của mình nó hành, khí hành tất nhiên là nó di chuyển, và khi mà khí hành thì là huyết hành, mà huyết hành thì nó sẽ đả thông hết tất cả các kinh mạch trong cơ thể của mình. Và Đông y có câu thông tắc bất thông, mà thông tắc bất thông. Thông là đau bệnh, mà khi cơ thể mình đau bệnh cho biết là cơ thể mình không được thông, là thông tắc bất thông nha. Rồi thông tắc bất thông, khi thông suốt rồi thì không còn bệnh tật gì nữa hết, không còn đau bệnh gì nữa hết. Đó là y lý của Đông y nha. Mà cái phương pháp này, bài tập này giúp cho chúng ta đã thông hết tất cả các kinh mạch, thì là thông tắc bất thông. Khi thông suốt rồi thì không còn bệnh tật gì nữa hết. Nó rất là rõ ràng. Hồi nãy giờ tôi chia sẻ với ông bà và anh chị em cái tư thế tập và những cái chi tiết liên quan đến cái bài tập và cái phần cơ chế theo Tây y và Đông y. Đó là về cái cách tập đó. Và ông bà và anh chị em nhớ, để cho mà nó mau hiệu quả, là mau tiêu trừ những bệnh tật trong cơ thể của mình, thì ngoài việc đánh tay, nghĩa là ngoài việc tập cái bài tập này, thì chúng ta phải biết kết hợp thêm một vài cái chi tiết nữa, một vài điều kiện nữa, thì mới giúp cho cái việc tập luyện của chúng ta đó mau có hiệu quả. Đó, và bây giờ ông bà và anh chị em biết, chúng ta đó phải cố gắng làm sao mà giữ cho cái đầu của mình, cái thần kinh của mình nó đừng có căng thẳng. Phải làm sao cố gắng giữ cái thần kinh của chúng ta, cái đầu của chúng ta thật là nhẹ nhàng, thanh thản, thư giãn nha. Đó, loại bỏ tất cả những gì là nặng nề trong cuộc sống, để cho cái thần kinh của chúng ta đó nó được yên ổn, nó được thư giãn, nó được nhẹ nhàng. Thì cái việc này sẽ giúp cho cái việc tập luyện của chúng ta đó mau hiệu quả lắm. Chứ còn là nếu mà chúng ta để thần kinh của chúng ta lúc nào cũng căng thẳng nha, căng thẳng đủ thứ chuyện trong cuộc sống thì coi như là ông bà và anh chị em biết, thần kinh mà căng thẳng thì nó sẽ gây cho chúng ta rất nhiều bệnh, rất nhiều bệnh tật. Và bệnh mà do thần kinh mà gây ra thì rất khó trị ông bà và anh chị em ơi, rất khó trị. Đó, cho nên chúng ta phải gắng cố gắng chúng ta loại bỏ hết tất cả những gì mà làm cho con người chúng ta, đầu óc chúng ta nặng nề nha. Chúng ta loại bỏ hết hận thù ganh ghét nha, rồi những lo toan ở trong cuộc sống của mình, nó đủ thứ đó, nó sẽ làm cho chúng ta nặng nề và nó sẽ dìm chúng ta trong bể đau khổ. Thì bây giờ chúng ta ráng cố gắng chúng ta loại bỏ nó đi, loại bỏ nó đi để cho thâm tâm chúng ta, đầu óc chúng ta được thanh thản nhẹ nhàng.
nha. Đó, từ đó mà giúp cho cái việc tập luyện của chúng ta đó mau hiệu quả vô cùng, mau hiệu quả lắm. Rồi chưa hết, chúng ta phải biết kết hợp thêm một yếu tố nữa, đó là về vấn đề ăn uống của chúng ta. Chúng ta nên cố gắng nha, cố gắng hạn chế tối đa vấn đề mà rượu nha, cà phê, bia, thuốc lá nha, rồi những thức ăn béo nè, chiên xào nha, rồi ngọt đó, những thức ăn ngọt mặn cũng không nên. Đối với những anh chị em mà từ 40, 50 trở lên nha, chúng ta phải biết kiêng cữ cái nào được ăn, cái nào không nên ăn nha. Và anh chị em nhớ là một điều đó, xứ chúng ta nè là xứ nóng, thành ra rồi đa số là hay uống nước lạnh lắm nha, hay uống nước lạnh, uống vô cho nó mát. Nhưng mà nó mát là trong một giây phút nào đó thôi anh chị em ơi, nhưng mà nó hại chúng ta cả đời đó ông bà và anh chị em ơi nha. Nếu mà chúng ta cứ uống nước đá, cứ ăn đồ lạnh vô nha, thì rồi thứ nhất là nó làm cho bao tử chúng ta yếu, vì thân nhiệt của mình là 36 độ rưỡi nha, và bao tử đó thì nó phải 41 độ để nó mau tiêu nhiều cái thức ăn, mà nó cần một cái sức nóng như vậy đó, mà rồi mình cứ đưa cái lạnh vô thì rồi nó giảm cái chức năng, nó làm cho cái bao tử chúng ta đó phải làm việc cho nhiều nha, phải làm việc nhiều, và từ từ rồi nó sẽ suy yếu thôi. Và từ cái chỗ mà cái bao tử chúng ta suy yếu, nó sẽ ảnh hưởng tới những cái cơ quan khác, những cái lục phủ chúng ta khác nha. Cho nên là về vấn đề mà uống nước đá, ăn đồ lạnh thì ông bà và anh chị em ráng cố gắng nha, ráng cố gắng kiêng cữ tối đa đồ lạnh. Nếu mà trường hợp mà ông bà và anh chị em mà biết vừa kết hợp tập luyện nha, rồi giữ cho cái thần kinh của mình được thanh thản nhẹ nhàng, rồi cách ăn uống của chúng ta đó, chúng ta biết cái nào nên ăn, cái nào nên kiêng, thì rồi sẽ giúp cho chúng ta đó là mau tiêu trừ bệnh tật trong con người mình đó, và giải quyết làm cho con người chúng ta thanh thản nhẹ nhàng, không còn bệnh tật gì nữa hết. Và đến đây tôi xin kết thúc cái bài chia sẻ này, và kính chúc ông bà và anh chị em mau được mạnh khỏe, mau được bình an, hạnh phúc, giúp cho gia đình của chúng ta được ấm no hạnh phúc, và giúp cho xã hội của chúng ta được phồn vinh, được muôn điều tốt đẹp. Xin mến chào tất cả ông bà và anh chị em, xin cảm ơn tất cả anh chị em, tốt đẹp.